Nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, tác giả tình khúc nổi tiếng Chiều Mưa Biên Giới, vừa qua đời vào lúc 4 giờ 30 sáng thứ Hai, ngày 26 tháng 2, tức 7 giờ 30 tối 26 tháng 2 theo giờ Việt Nam, tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Sài Gòn, hưởng thọ 85 tuổi. Theo lời nhạc sĩ Trần Quốc Bảo, nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông được đưa vào bệnh viện một vài ngày trước do khó thở và vì những bệnh già chứ không phải bệnh tật gì nặng hết. Thế nên việc ông ra đi đột ngột khiến ai cũng bàng hoàng. Ngày 2 tháng 3 năm 2018 nhằm ngày 15 tháng Giêng năm Mậu Tuất, vào lúc 12 giờ trưa giờ Việt Nam, lễ di quan đến khu hỏa táng Bình Hưng Hòa được bắt đầu. Người Việt TV xin gửi đến quý khán thính giả vài hình ảnh trong buổi lễ tiễn đưa cố nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông. Một mùa thương kết muôn hoa lòng. Giữa một con đường Sài Gòn chiều tan tầm đông người, xe đông đúc, lễ tiễn đưa vị trí thức, sĩ quan, quân lực Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Một lễ tiễn đưa rất bình dị và trầm lắng, như chính tính cách của cố nhạc sĩ giữa những người thân yêu và những người nghệ sĩ quý mến tài danh của cố nhạc sĩ. Người về đây giữa non sông này. Nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông là con người sinh ra và trưởng thành của đất Sài Gòn, gia đình. Người đã chọn ở lại để được về với đất mẹ, như lúc trước biến cố 1975. Người đã chọn sự nghiệp binh nghiệp và âm nhạc, đặt tình yêu nước lên trên hết với tất cả danh dự và trách nhiệm. Ngay khi buộc phải tồn tại trong nghịch cảnh lịch sử, vẫn một lòng gìn giữ khí tiết của người phụng sự chính nghĩa quốc gia. Quên chuyện ngày xưa. Mong sao nước Việt đời đời anh dũng oai hùng chen chân thế gian, mặc thời gian tóc pha đôi màu, mặc đại dương sóng to mưa gào, đàn chim bé trong làn chớp xanh, yêu trời tự do á đông, thương về đồi núi xa xa. Sau biến cố 1975, thường khi nhiều người thuộc thế hệ trẻ đặt câu hỏi vì sao không có đủ thông tin về những vị trí thức chân chính đã phục vụ chính thể Việt Nam Cộng Hòa? Vì sao nhạc sĩ không định cư ở Hoa Kỳ theo WHO như những chiến hữu, những anh em đồng ngũ? Phải chăng đây chính là tính cách rất riêng, nói lên sĩ khí của tác giả, làm nên câu nhạc? Mong sao nước Việt đời đời, anh dũng oai hùng, gian chân thế giới, trong hải ngoại thương ca. Về chung mãi nhà lá. Hôm nay vĩnh biệt vị nhạc sĩ lớn Nguyễn Văn Đông, chúng tôi kính xin nhạc sĩ cho phép được giữ một nền nhạc bằng những ca khúc do chính ông sáng tác, thay cho kinh nguyện cầu tiễn đưa ông, như một tri ân của biết bao thế hệ thanh niên Việt Nam, những người in dấu chân trong thời binh lửa, cũng như những người hoài niệm trong thời hậu chiến 1975. Các ca khúc vang danh của ông vẫn vang mãi trong lòng các thế hệ yêu nhạc Việt Nam. Tôi đi giữa trời bồi hồi, cả bay phấp phới quên chuyện ngày xưa. Mong sao nước Việt đời đời anh dũng oai hùng chen chân thế gian, mặc thời gian tóc pha đôi màu, mặc đại dương sóng to mưa gào, đàn chim bé trong
làn chớp xanh, yêu trời tự do Á Đông, thương về đồi núi xa xa. Đàn chim bé trong làn chớp xanh, yêu trời tự do Á Đông, thương về đồi núi xa xa. Đàn chim bé trong làn chớp xanh, yêu trời tự do Á Đông, thương về đồi núi xa xa.